Xin chào quý vị, chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series bên kia của Tử Tập Hải. Theo lời kể, sau khi chia tay ba người bạn đồng hành, Betty cảm thấy một sức hút mạnh mẽ xuất hiện. Bà có cảm giác mình đang được cuốn đi với tốc độ rất nhanh. Điều là dù mọi thứ diễn ra ngoài sự kiểm soát, bà không hề sợ hãi. Ngược lại, một cảm giác bình an sâu sắc vẫn bao phủ lấy bà. Trong lúc ấy, bà nghe thấy những âm thanh ngân vang rất đặc biệt, giống như tiếng chuông vọng lại từ xa. Rồi cảnh vật chung quanh dần biến mất. Trước mặt bà là một đường hầm tối đen, nhưng màn đêm ấy không mang đến sự bất an. Betty kể rằng bà vẫn cảm thấy vui vẻ, nhẹ nhõm và được che chở. Trong đường hầm đó, bà còn nhận thấy những người khác và cả một số con vật cũng đang di chuyển giống như mình. Hầu hết đều lặng lẽ tiến về phía trước. Chỉ có một vài người dường như lang thang ở lại phía sau. Tất cả tiếp tục lướt đi với tốc độ rất nhanh. Không ai bước chân, nhưng khoảng cách vẫn liên tục thay đổi. Được một lúc, Betty cảm nhận một tình thương mãnh liệt lan tỏa khắp không gian. Đó là một cảm giác rất đặc biệt, vượt ngoài những gì bà từng trải nghiệm trong cuộc sống thường ngày. Ngay sau đó, bà nhìn thấy một điểm sáng ở phía xa. Điểm sáng ấy lập tức thu hút sự chú ý của bà. Trong khi những người khác vẫn tiếp tục đi theo hướng của họ, Betty lại tiến về phía ánh sáng đó. Càng đến gần, cảm giác yêu thương và bình an càng trở nên mạnh mẽ hơn. Dần dần, bà nhận ra điểm sáng ấy không phải một vật thể. Đó là một con người. Một con người tỏa ra ánh sáng rực rỡ đến mức mọi thứ chung quanh đều được chiếu sáng. Khi đến gần hơn, Betty cảm thấy ánh sáng từ người ấy hòa vào ánh sáng của chính mình. Và cùng lúc đó, một nguồn năng lượng mạnh mẽ tràn ngập toàn bộ con người bà. Đi kèm với nó là một tình thương tuyệt đối. Một tình thương không điều kiện. Một tình thương mà theo lời Betty bà chưa từng cảm nhận được trước đây. Người ấy mở rộng vòng tay đón bà. Ngay khoảnh khắc đó, Betty bắt khóc. Bà chỉ lặp đi lặp lại một ý nghĩ. Con đã trở về nhà. Con đã trở về nhà. Bà cảm thấy mình thuộc về nơi này. Như thế từ rất lâu rồi bà vẫn luôn gắn bó với sự hiện diện ấy. Betty không hề thắc mắc người đó là ai. Theo niềm tin của mình, bà biết đó chính là Đấng Cứu Thế. Là Thượng Đế mà bà vẫn tôn kính suốt cuộc đời. Bà cảm thấy mình được hiểu hoàn toàn. Mọi lỗi lầm, thiếu sót hay sai lầm trong quá khứ dường như không còn là điều quan trọng nữa. Tất cả tan biến trong tình thương vô hạn mà bà đang cảm nhận. Rồi Đấng Cứu Thế nhìn bà và nói, con chết chưa đúng sớ, chưa đúng ngày giờ. Câu nói ấy khiến Betty vô cùng xúc động. Lần đầu tiên, bà cảm thấy cuộc đời mình có một ý nghĩa và mục đích rõ ràng. Bà hiểu rằng sự hiện diện của mình trên thế gian không phải là ngẫu nhiên, và hành trình ấy vẫn chưa kết thúc. Dù vậy, Betty không muốn rời khỏi nơi này. Bà không muốn rời xa nguồn tình thương mà mình vừa tìm thấy. Trong tâm trí bà liên tục xuất hiện những câu hỏi. Tại sao bà phải quay lại? Vì sao mọi việc lại diễn ra như vậy? Những điều bà từng tin tưởng trong cuộc sống có ý nghĩa gì? Nhưng điều kỳ lạ là gần như ngay khi câu hỏi xuất hiện, câu trả lời cũng xuất hiện theo. Theo lời Betty, sự hiểu biết đến nhanh đến mức không cần suy nghĩ hay lý luận. Dường như chỉ cần ở trong ánh sáng ấy, mọi điều đều trở nên sáng tỏ. Nhiều quan niệm trước đây của bà về sự sống và cái chết cũng thay đổi. Bà hiểu rằng cái chết không phải là sự chấm dứt của phần tâm linh. Thân xác chỉ là phần còn lại nơi trần thể, còn sự sống của tâm thức vẫn tiếp tục. Những hiểu biết mới liên tục xuất hiện trong tâm trí bà. Tuy nhiên, khi Betty muốn biết nhiều hơn nữa, Đấng Cứu Thế nhẹ nhàng nói, cứ từ từ thôi, con sẽ biết tất cả những điều con muốn biết. Theo lời kể của Betty, sau đó rất nhiều hiểu biết bắt đầu xuất hiện trong tâm thức bà. Một trong những điều đầu tiên bà nhận được là câu trả lời cho thắc mắc về tôn giáo. Tại sao trên thế giới lại có quá nhiều tôn giáo khác nhau? Theo những gì Betty hiểu được, mỗi con người đều có mức độ phát triển tâm linh khác nhau. Vì vậy, họ cần những sự hướng dẫn khác nhau.
Chính vì thế mà có nhiều tôn giáo, nhiều con đường và nhiều phương pháp dẫn dắt con người. Không một tôn giáo nào có thể đáp ứng đầy đủ nhu cầu của tất cả mọi người ở mọi trình độ nhận thức. Mỗi tôn giáo đều có vai trò riêng của nó. Mỗi con đường đều có thể giúp con người tiến thêm một bước trên hành trình tìm kiếm chân lý. Betty hiểu rằng khi nhận thức được mở rộng, một người có thể cảm thấy những điều mình từng học trước đây không còn đủ để giải đáp những câu hỏi sâu xa hơn trong lòng. Khi đó, họ sẽ tiếp tục tìm kiếm và học hỏi. Không phải vì con đường cũ hoàn toàn sai, mà vì họ đang bước sang một giai đoạn hiểu biết mới. Theo sự hiểu biết mà Betty nhận được, mỗi con đường chân chính đều có giá trị nhất định trong sự phát triển của con người. Vì vậy, không nên vội vàng phê phán hay phủ nhận niềm tin của người khác. Điều này khá gần với tinh thần của Phật Pháp. Nhà Phật nhìn chúng sinh theo căn cơ và nhân duyên khác nhau. Vì thế, điều phù hợp với người này chưa chắc đã phù hợp với người khác. Điều quan trọng không phải là mình đang đứng trong truyền thống nào, mà là mình có thực sự chuyển hóa được tham, sân, si và sống tốt đẹp hơn hay không. Betty cũng hiểu thêm rằng cuộc sống không phải một sự tình cờ vô nghĩa. Mỗi con người được đặt vào những hoàn cảnh khác nhau để học hỏi những bài học khác nhau. Những gia đình khác nhau, những quốc gia khác nhau, những nền văn hóa và niềm tin khác nhau, tất cả đều góp phần vào sự trưởng thành của tâm thức. Và muốn học được những bài học ấy, con người cần buông bỏ bớt bản ngã, bởi khi luôn cho rằng mình đã biết tất cả, người ta sẽ rất khó tiếp nhận những sự thật sâu xa hơn. Đây cũng là điều Phật Pháp thường nhắc đến. Ngã chấp chính là một trong những chướng ngại lớn nhất trên con đường hiểu biết. Khi tâm biết khiêm cung và biết lắng nghe, trí tuệ mới có cơ hội mở rộng và trưởng thành. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.